Xin chào cả nhà đến với kênh Vợ Việt Travel của Sương nha. Bữa nay Sương sẽ quay bão tuyết ở Virginia, vùng lân cận của Washington DC cho cả nhà xem nha. Bữa nay tuyết rơi quá trời luôn. Bữa giờ vô mùa đông rồi mà tuyết nó không có rơi. Bữa nay đầu tiên nó mới rơi nhiều giống vậy nè, mà có bão luôn chứ. Bữa nay là chỉ có âm 1 độ thôi mà tuyết nó rơi quá trời luôn. Tại vì chắc hôm qua mưa nên là cái độ ẩm trong không khí nhiều nên là nó có rất là nhiều tuyết. Tuyết rơi mấy đường đi luôn. Lạnh quéo luôn nha cả nhà. Cái này chắc khoảng 5 cm tuyết á, nó dày lắm nè. Đó, bên kia là người ta đang dùng cái máy để mà đẩy cái tuyết ra cho nó khỏi bị nghẹt mấy cái cống hay gì á. Xong rồi đáng lẽ là bữa nay không có xuống dưới đường không, tại trời lạnh á, nhưng mà lâu quá rồi mình không có thấy tuyết rơi á, nên là bữa nay xuống quay cho cả nhà cùng xem tuyết rơi ở cái khu mình. Bữa nay tuyết rơi nhiều quá, nó phủ lên cái xe màu trắng, nó càng làm thêm trắng thêm cái xe nữa. Đó, nó phủ kính xuống. Chồng mình nói ở Minnesota, ở quê của ổng á, mỗi lần mùa đông á là mấy cái cửa xe nè, mấy cái cửa kính giống này nè, nó đóng cứng ngắc lại luôn á, là không có mở ra được luôn á. Đó, giống như cái chỗ này nè, trời, mới chỉ làm như có phép vậy, nó rụng xuống liền. Xong rồi ổng nói là có nhiều người phải lấy máy sấy ra sấy rồi mới mở cửa ra được, hoặc là tìm cái cánh cửa bên hông, hoặc là cánh cửa đít xe mở lên thì xong mà chui từ đằng sau lên đằng trước. Quê ở Minnesota, nó giáp ranh với Canada, nên là mùa đông ở đó rất là lạnh. Lạnh có lúc tới âm 50 độ, âm 70 độ là chuyện bình thường. Tuyết rơi xuống một mét hoặc nửa mét gì luôn. Đó là ông nói mùa đông ở đó lạnh lắm. Ông còn kể, ông nói là ở đó nếu mà mình gội đầu mà mình không chịu thấy khô mình đi ra đường là nó tuyết nó đóng băng luôn cả cái đầu mình với tóc mình luôn. Ai có thích tuyết thì lâu lâu nó rớt một bữa thì thấy vui, chứ mình nó rớt hoài hàng ngày chắc hết vui nổi quá. Tuyết phủ lên mấy cái ghế luôn. Thấy cái tuyết màu tím ở dưới không? Đó là mấy cái lá, xong rồi tuyết nó rơi xuống rồi nó tan ra thành tuyết màu tím. Hôm qua hai chồng mình đi dạo. Hôm qua là thời tiết ấm, 17-18 độ gì đó. Xong cái mình thấy quá trời hoa nở luôn. Thường thường là tới mùa xuân ấm lên thì hoa mới nở. Mà hôm qua là tại vì thời tiết bữa giờ nó cứ lạnh, xong rồi nó ấm lại mấy ngày làm cho mấy cây cỏ, cây bông rồi nó nở tùm lum hết. Xong cái mình nói trời, nở nhiều như vậy rồi ngày mai thấy dự báo thời tiết là có tuyết rơi rồi mấy cây bông này làm sao ta. Cái ổng nghe ổng cười, ổng nói thì mấy cây bông nói là ngạc nhiên chưa, bất ngờ chưa, bây giờ tự nhiên mới tưởng là mùa xuân rồi nó nở hoa, ai ngờ đâu giờ nó lại tuyết rơi đóng băng hết lại. Mắc cười gì đâu. Nhiều người vẫn dắt chó đi dạo, không ngại trời nắng, trời mưa, trời tối gì hết. Đó, cũng dắt chó đi dạo tuyết rơi. Xin lỗi kid. You don't feel cold? Don't feel cold? Có những người dắt con xuống đi chơi tuyết nữa kìa. Tuyết trắng xóa luôn kìa. Cái này nè, mà ai có đồng bọn ha, xong rồi cùng nhau xuống đây chơi ném tuyết nè, rồi làm mà người tuyết nữa, chơi tha hồ luôn. Mà mình có một mình nè, nên cũng không có ai chơi.
nên là đi vòng vòng quay cảnh cho mọi người cùng cùng coi vậy. Tuyết rơi nhiều quá, xe chạy cũng đâu dám chạy nhanh đâu, chạy từ từ chứ chạy nhanh quá trơn mà thắng đâu có dừng lại được đâu, nên là họ chạy rất là chậm. Rồi coi nè, trời ơi, gió hù hù luôn á, rồi gọi là bão tuyết luôn mà. Tuyết nó lên một khúc dày chỗ này luôn nè, thấy một lớp dày không đó. Trời, tóc mình tóc mình nó tuyết lên quá trời luôn. Bữa nay trời bão tuyết vậy mà cũng có rất là nhiều người dắt chó đi dạo. Họ không cần biết trời nắng, trời mưa, trời bão tuyết hay bất cứ gì vẫn dắt đi. Nhưng mà chủ yếu là dắt những con chó nhiều lông thôi. Những con chó mà lông sát thì chắc là họ không dám dắt đâu. Dắt đi nó đóng băng luôn. Tuyết nè, giống như đá bào siro vậy nha. Trắng xóa luôn. Rất là nhiều người thích đi bộ dưới tuyết nha, chứ không phải một mình đâu. Chắc là đi bộ một vòng á, tí xíu về là phải uống một ly trà gừng thì là nóng thì nó mới ấm lại được nha cả nhà. Đó. Đáng lẽ là âm 1 độ á, là cũng không có lạnh lắm đâu, nhưng mà vì gió thì cộng với tuyết nữa nên nó mới làm thiệt là lạnh, chứ bình thường âm 1 độ là không có lạnh. Bữa nay tuyết rơi nhiều mờ mịt ở trước luôn mà còn gió mạnh nữa, rồi cảm giác cái tuyết nó rơi, nó đập vô mặt lợp chợp luôn á. Giờ bắt đầu mình làm cái người tuyết nhỏ nhỏ ở chỗ này nha. Thấy tuyết rơi dày quá mình bắt đầu làm người tuyết, mà làm mà mình cũng quên đi. Làm người tuyết là phải có cà rốt để làm lỗ mũi, rồi mắt màu đen, rồi cánh tay, cái cành cây. Mình không có đem cái gì xuống hết, mà tự nhiên làm rồi mới nhớ. Mà thôi kệ, cứ làm cái người tuyết trước đã, rồi coi ở đó có gì thì sử dụng vậy, chứ biết làm sao giờ. Bắt đầu mình đi lên nhà nữa rồi tuyết nước nó rớt trong nhà rồi đi xuống nữa, mình biến lắm, mà đã đi lên nhà rồi không muốn xuống nữa nên là thôi mình làm luôn, không có cần phải đi lên nữa, coi có gì thì mình làm đó. Mình làm vừa làm người tuyết vừa suy nghĩ, này mà có mấy đứa cháu mình ở đây nó cùng làm người tuyết với mình chắc vui lắm. Xong rồi Mạnh ai hoặc là Thi làm người tuyết của ai giống nhất, hoặc là của ai to nhất đó cũng vui nữa. Mà có mình thôi, chơi mình vậy làm người tuyết để cho cả nhà thấy là có tuyết thì mình chơi làm người tuyết, hay là ném tuyết cũng vui. Làm người tuyết mà không có mang dụng cụ hết, có ai giống như mình không trời. Làm người tuyết xong rồi lấy cái nón len của mình nó xuống đội cho người tuyết luôn nè. Xong rồi không có cái gì để mà làm mắt mũi thì cho mình bứt lá cây làm 2 cánh tay nè, xong rồi ngắt ra làm con mắt nữa kìa. Xong rồi làm cái miệng thì mình ngắt nó dài dài một chút cho giống cái miệng. Còn cái lỗ mũi thì mình dựng đứng nó lên cho nó giống cái lỗ mũi. Cái này mà mình mang dụng cụ xuống là nó sẽ đẹp lắm, nhưng mà không có thôi kệ, nhìn tạm được nha cả nhà. Thấy cái chú ở cái tòa nhà mình nó chuẩn bị ra xúc tuyết, mình thấy vậy cái mình nói để con phụ chú cho. Chú nói có biết xúc không mà đòi đi ra xúc tuyết. Cái mình nói thì chú làm sao con làm vậy chứ con không có biết đâu. Đó, xúc con tí xíu gà ở đầu kia thôi mà hai cái tay muốn giục luôn. Cũng may có chú này chú ra chú phụ nữa nè. Lo xúc tuyết mà cũng quên mất, càng xúc thì càng xa. Cái camera mình càng ngày càng xa nên mình chạy về mình lấy cái camera lại mình quay mấy chú cho nó gần. Chú nói chú là người nước gần Mexico. Chú qua đây làm việc cũng được 3 năm rồi, mà chú cũng thích tuyết. Chú nói ở bên chỗ chú nóng lắm, cũng không có tuyết, cũng giống như ở Việt Nam vậy đó. Bữa nay bão tuyết nên là tuyết rơi rất là nhiều mà dày nữa. Mình thấy 2 chú già
quá mà làm á hả, cực quá nên mình nói thôi gán lại mình phụ chú. Chứ thực sự á, trời ơi làm chút xíu mà hai cái tay của mình á nó muốn rụng rời luôn, mà không lẽ mình mới làm chút xíu mình chạy thì người ta cười mình sao? Thôi gán gán xúc một chút xíu nữa để lấy cái danh dự của người Việt là chịu khó và thương người. Xúc nãy giờ cũng nửa tiếng đồng hồ á, nhưng mà hả nhìn lại cái cảnh, nói trời ơi sao tự nhiên mình xúc mà chẳng thấy sạch sẽ gì hết trơn vậy trời, sao nó tùm lum vậy. Nhưng mà không phải đâu nha, mình xúc cũng sạch lắm á, nhưng mà tại tuyết mới á, nó rớt xuống nữa đó, nên là nhìn thấy nó vậy á. Chứ mà mình không xúc á là cái lớp tuyết này á nó dày lên một khúc luôn, người ta đi bộ cũng khó nữa, là hả đi một bước lún một bước là nó khó đi lắm, nên mình thôi kệ, ráng xúc một tí xíu nữa cho người ta đi nó dễ. Xúc tới cái khúc này á, là mình sắp sửa chạy làng rồi nha, hết sức rồi. Thấy ở ngoài trời lạnh vậy chứ trong á hả nãy giờ làm á mồ hôi nó ướt nhẹp hết luôn ở trong cái áo của mình á. Thở quá thở luôn. Giờ mình chào chú, mình đi lên nhà để mình nấu cơm trưa, chứ ở lại cũng không có sức để xúc nữa đâu. Cảm ơn cả nhà đã xem video của mình nha. Và mọi người thích thì hãy like, share và follow mình để mình khám phá những thú vị của thế giới nha. Bye bye.